Hello, chào anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là gà đây. Như em biết là cái phần sự kiện Winter Wildcard và cái phần sự kiện National Valor sẽ kết thúc vào hôm nay và nhường chỗ cho một sự kiện mới sẽ diễn ra vào ngày mai, chính là sự kiện Team of the Year. Và tối hôm qua thì người bạn của mình làm cho EA là Mr. Kiến cũng đã có buổi livestream giới thiệu sơ qua về các thẻ cầu thủ cũng như là cách chơi của cái phần sự kiện này. Vậy thì tất cả những cái thông tin đấy là gì thì anh em hãy bắt đầu về cùng gà nhé. Và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ gà bằng cách để cho gà một like, một đăng ký kênh, và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point thì có thể liên hệ gà để được hỗ trợ nạp nhé. Ok, và chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên chúng ta cùng bắt đầu với một vài thẻ cầu thủ nổi bật trong cái vật sự kiện này. Và tất nhiên là chúng ta không thể bỏ qua các cầu thủ UTTI. Đầu tiên chúng ta có Messi, một con hàng đá ở vị trí RW và câu 97. Tiếp theo là Erling Haaland. Ngoài ra nữa chúng ta có Rodri, có Jude Bellingham, Ruben Dias, Kevin De Bruyne. Ngoài ra nữa chúng ta có thêm con hàng Mbappe này, Virgil van Dijk, theo Icon, Alisson và cuối cùng là Frimpong, 11 thẻ cầu thủ UTTI trong cái phần sự kiện này. Và ngoài ra nữa chúng ta có thêm các thẻ cầu thủ Icon, các thẻ mà cũng đã lâu rồi không xuất hiện trong cái phần sự kiện, các phần sự kiện trong game FC Mobile. Đầu tiên là chúng ta có thẻ Robiao, một thẻ mà phải nói cực kỳ uy tín ở vị trí ST và câu 97. Tiếp theo là Edwin Madersa, một con hàng GK cực chất lượng. Ngoài ra nữa có Jorginho, có Pavel Nedved và cuối cùng là Ashley Cole. Thực sự thì chúng ta còn rất nhiều thẻ trong cái phần sự kiện Team of the Year. Tuy nhiên trên đây là một vài thẻ cầu thủ nổi bật nhất. Và anh em chọn thẻ nào trong cái phần sự kiện này thì cũng chia sẻ dưới phần comment nhé. Ok, và tiếp theo chúng ta cùng nếm cách chơi của cái phần sự kiện Team of the Year. Đầu tiên thì cái phần sự kiện này chúng ta sẽ có 7 chap. Chúng ta có chap là TOTI main này, chúng ta có Enomini Pass A, Pass B, Pass C. Ngoài ra là có Icon Evolution, chúng ta có UTTI và cuối cùng là chúng ta có Honorable. Tuy nhiên thì tuần đầu tiên, tức là vào ngày mai, chúng ta chỉ mở có 4 chap thôi. Chúng ta có chap main, chap Enomini Pass A, chúng ta có Icon Evolution và cuối cùng là UTTI. Còn những chap còn lại thì chúng ta sẽ mở theo tuần nhé. Đầu tiên thì chúng ta cùng đến với cái chap main trong cái phần sự kiện này. Thực ra chap main thì chúng ta không có gì đâu. Chap main thì chủ yếu là nó sẽ tập hợp tất cả những cái nhiệm vụ, những cái phần liên quan đến cái phần sự kiện Team of the Year. Đầu tiên thì chúng ta sẽ có cái phần là TOTI Quest, ngoài ra là có TOTI Challenge, chúng ta có Exchange và cuối cùng là Offer. Và bên cạnh cái phần bên này chúng ta sẽ có thêm cái phần là TOTI Gallery, tức là sẽ xuất hiện tất cả những cái thẻ cầu thủ sẽ góp mặt trong cái phần sự kiện TOTI. Thực ra thì cái phần là Gallery này chúng ta cũng chỉ để show cầu thủ cho có thôi, tại vì là chúng ta sẽ không thể chắc chắn nhận hết tất cả các phần thưởng trong đây, mà chúng ta chỉ biết là trong cái phần sự kiện Team of the Year này, tuần đầu tiên ví dụ như là tuần hiện tại chúng ta có Enominia sẽ có các cầu thủ như là Jude Bellingham này, chúng ta có Ederson, có Harry Kane, có Kim Min-jae và ngoài ra có thêm các cầu thủ khác nữa. Và sang tuần tiếp theo thì chúng ta sẽ có thêm các Enomini B, Enomini C, UTTI và cuối cùng là chúng ta sẽ có thêm các thẻ cầu thủ Honorable Mention anh em ạ. Đầu tiên chúng ta cùng đến cái phần là Enomini Pass A. Thực ra chúng ta sẽ có thể mở thêm các phần Pass B, Pass C của cái phần sự kiện vào các tuần tiếp theo. Và cái phần này chính là phần chính của game. Thì như tất cả các phần sự kiện khác, khi mà vào cái phần Enomini Pass A này, anh em sẽ phải đá các phần skill game, đá các phần trận đấu để có thể kiếm được các điểm của sự kiện. Và trong cái phần sự kiện này chúng ta có cái điểm là TOTI Challenge Progress, chính là cái điểm này. Anh em sẽ phải đá các phần skill game trận đấu để có thể kiếm được các điểm là TOTI Challenge Progress. Ngoài ra thì em cũng có thể xem quảng cáo để có thể kiếm các điểm này. Và từ các điểm này thì em sẽ có thể thấy ở bên tay trái này chúng ta sẽ dùng các điểm là TOTI Challenge Progress để đổi ra cái điểm là ticket. Thực sự thì cái phần này EA cũng làm khá là màu mè khi mà chúng ta cũng có thể kiếm được các điểm ticket luôn. Tuy nhiên EA cứ bắt chúng ta đổi từ cái phần là Progress sang cái điểm ticket. Và cứ 100 cái điểm là TOTI Challenge Progress anh em sẽ kiếm được 100 cái điểm là TOTI ticket. Và từ các điểm ticket này anh em sẽ có thể đổi được các phần thưởng ở bên tay phải. Anh em có thể thấy là chúng ta sẽ dùng các điểm TO ticket đi đổi lần lượt các mốc các phần thưởng ở bên tay phải này. Cái phần này thì thực ra nó cũng giống như các phần sự kiện trước thôi. Anh em cứ dùng các điểm này đi đổi lần lượt và chúng ta có thể rẽ nhánh hoặc chúng ta có thể đi thẳng tùy vào cái lựa chọn của anh em. Và chúng ta có một vài phần thưởng như là con hàng Otamendi có độ 85 ở vị CB này, tiếp theo là Colomonian, ngoài ra Alex Garcia và các phần thưởng khác nữa chúng ta có thể kể đến như là con hàng là Marciano, hoặc là cuối cùng cái phần thưởng cao nhất của cái Enomini Pass A này chúng ta sẽ có thể nhận được một trong 3 phần thưởng. Đầu tiên là con hàng Luka Modric đá ở vị CM và câu đổi 92. Tiếp theo là con hàng Benzema đá ở vị CF và câu đổi 91 và hai thẻ này đều không bán được. Và cuối cùng anh em sẽ có thể mở may mắn được một các cầu thủ từ 89 đến 92. Thực sự thì cái phần thưởng của cái phần Enomini này mình thấy nó không quá ngon. Tuy nhiên nó cũng là một trong những điều kiện mà anh em sẽ phải đi để có thể nhận được các phần thưởng trong cái chap là UTTI. Và ngoài ra nữa ở cái phần là Enomini Pass B và Pass C cũng sẽ có cái lần lượt như này. Tuy nhiên thì cái format cũng sẽ khác hoặc là cầu thủ sẽ khác, thì chúng ta sẽ phải chờ các tuần tiếp theo anh em nhé.
Và tiếp theo chúng ta cùng đến cái chap là UTTI. Thì khi mà vào cái chap này em có thể thấy là chúng ta sẽ có 11 thẻ cầu thủ UTTI xuất sắc nhất đã được em mình chọn. Ngoài ra thì chúng ta cũng sẽ có thêm thẻ cầu thủ thứ 12, thực ra thì chưa lộ diện, tuy nhiên chúng ta cũng đều biết rằng thẻ này sẽ có thể là thẻ CL7 đá với CST và có độ là 97. Và trong cái chap UTTI này chúng ta sẽ có cái phần nhiệm vụ chính là anh em sẽ phải đạt các điều kiện trong cái phần là Enormity PSA. Cụ thể thì anh em sẽ phải là ghi 100 bàn thắng này, tiếp theo là kiến tạo 50 bàn. Ngoài ra nữa anh em sẽ cần phải là nhận cái mốc 15 trong cái chap là Enormity PSA trong phần nhận thưởng. Và cuối cùng là em sẽ cần phải là nhận cái mốc 30 trong cái phần nhận thưởng của Enormity PSA. Tương tự thì anh em sẽ phải đạt các điều kiện trong cái phần là Nomini Pass B và sẽ mở vào ngày mùng 1 tháng 2 và tiếp theo là Enomini Pass C sẽ mở vào mùng 8 tháng 2. Sau khi em hoàn thành hết tất cả các phần nhiệm vụ này, tức là chúng ta sẽ phải chờ 3 tuần, ít nhất là 3 tuần để có thể hoàn thành hết tất cả các phần nhiệm vụ này, anh em sẽ có thể nhận được một trong 3 phần thưởng. Đầu tiên là con hàng Alisson Becker, một con hàng đã ở vị trí GK mà mình nghĩ là anh em sẽ lựa chọn con hàng này rất nhiều, một con hàng mà phải nói cực kỳ uy tín ở vị trí GK. Tiếp theo nữa em có thể lựa chọn con hàng là Frimpong, một cầu thủ đá ở vị trí RB. Và cuối cùng nếu như mà anh em tin vào cái độ nhân phẩm của anh em tin vào độ may mắn của anh em thì em sẽ có thể mà mở các phần thưởng có độ là từ 92 đến 97 để nhận một trong các cầu thủ khác mà không phải là con hàng Alisson Becker hoặc là con hàng Frimpong. Ok, trong cái phần UTT này thực ra chúng ta không có quá nhiều điều kiện, tuy nhiên chúng ta sẽ cần phải chờ ít nhất 3 tuần để nhận được một trong các phần thưởng này. Nói chung là trong cái phần sự kiện này chắc chắn anh em sẽ nhận được một phần thưởng có độ là 94 free em nhé. Và tiếp theo chúng ta cùng đến cái chap là Icon Evolution. Cái phần này thì trước đây em cũng nhầm tưởng là chúng ta sẽ có thêm một cái là Icon Johnny mới. Tuy nhiên không, cái phần này chỉ là một nhánh của cái phần sự kiện Team of the Year thôi anh em ạ. Đầu tiên thì sau khi vào cái chap này, anh em sẽ có thể thấy là chúng ta sẽ phải chọn một trong 3 cầu thủ để anh em cày cuốc. Đầu tiên là con hàng Cannavaro có overall 93 đá với CB, tiếp theo là Frank Lampard có là 93 và CM, và cuối cùng là chúng ta có con hàng Rivaldo ở vị trí là LV. Và thực sự thì cả 3 con hàng này đều khá là ngon và khá là ok, và phụ thuộc vào cái sở thích của anh em cũng như là phụ thuộc vào cái vị trí em cần. Ví dụ như là anh em cần một con hàng CM thì em cần lựa chọn con hàng là Lampard, hoặc là anh em cần một con hàng ở vị trí LV thì có thể lựa chọn con hàng Rivaldo, tại vì là những thẻ này không bán được, do đó thì anh em sẽ lựa chọn vào cái nhu cầu của mình thôi. Và nếu như mà ngon nhất thì mình đánh giá con hàng Rivaldo là một con hàng ngon nhất trong 3 con này. Tuy nhiên thì nếu như dựa vào nhu cầu thì mình thấy con hàng Lampard là một con hàng ổn nhất, tại vì là chúng ta sẽ sử dụng rất nhiều sơ đồ cần với CM và con hàng này sẽ có thể tận dụng được. Và hôm qua thì Mr. Kiến cũng đã demo về việc là ông này đã lựa chọn con hàng Rivaldo, và chúng ta sẽ cùng xem qua một vài hướng dẫn, một vài thông tin về cái chat này nhé. Đầu tiên thì sau khi vào cái chap là Icon Evolution, anh em sẽ có thể thấy là chúng ta sẽ có một cái milestone, tức là cái phần này sẽ dựa vào số trận thắng của anh em để có thể nhận được một trong các phần thưởng. Đầu tiên chúng ta có con hàng Rivaldo có độ 85 ở vị trí LV, tiếp theo là nhận con hàng có độ 87, tiếp theo 90 và cuối cùng chúng ta sẽ có thể nhận được con hàng là 93. Thì trong cái phần này anh em để ý giúp mình, nếu như mà anh em có ý định là nhận con hàng có độ 93 thì em sẽ cần phải để những cái thẻ trước, tại vì là những con hàng phía sau sẽ dùng những cái thẻ trước để exchange. Do đó thì ví dụ như là anh em nhận được con hàng Rivaldo 85, anh em mà lỡ mang đi exchange những cầu thủ khác thì chúng ta sẽ không thể nhận được con hàng 87. Do đó thì nếu như mà anh em có ý định nhận con hàng Rivaldo có độ là 93 thì anh em bắt buộc phải để lại những cái thẻ cầu thủ trước, tức là những thẻ cầu thủ mà có độ thấp hơn. Vậy thì làm sao chúng ta có thể nhận được các thẻ cầu thủ này? Thì chúng ta có cái phần nhiệm vụ ở bên tay phải. Đầu tiên thì anh em có thể là một ngày chúng ta sẽ nhận được thêm là 3 cái điểm energy, anh em sẽ nhận được free 3 cái điểm energy để có thể đi làm các phần nhiệm vụ ở trong cái chat này. Chúng ta có 3 nhiệm vụ. Đầu tiên thì em có thể lựa chọn cái phần là đá với máy, anh em có thể thấy là chúng ta có starter match là anh em sẽ phải đá với máy. Tiếp theo anh em sẽ có thể chọn là đá VSA hoặc là đá head to head, cái này dựa vào cái độ tay to của anh em hoặc dựa vào độ tin tưởng cái khả năng của anh em để em có thể lựa chọn những cái chế độ đá khác nhau. Tuy nhiên nếu như mà anh em chỉ cần con hàng Rivaldo thôi thì mình nghĩ là anh em nên đá với máy, tại vì đá với máy thì chúng ta sẽ có thể giành được tỷ lệ chiến thắng cao hơn, còn đá với head to head hoặc đá với người ấy, đá VSA ấy, thì em sẽ có thể thua, có thể thắng. Do đó thì nếu như mà chúng ta sẽ cần số trận thắng, mà chúng ta cần 40 trận thắng để có thể nhận được con hàng Rivaldo. Do đó thì nếu như mà anh em mà kỹ năng chưa tốt hoặc là đội anh em còn yếu, anh em mới chơi thì em nên đá với máy để có thể là giành được số trận thắng là 40 trận thắng và có thể nhận được con hàng Rivaldo. Còn nếu như mà anh em tin tưởng vào cái độ tay to của mình, anh em tin tưởng kỹ năng của mình, anh em có thể đá cái trận là VSA hoặc là head to head, tại vì là mỗi cái trận này sẽ có những cái điểm khác nhau. Ví dụ như là đá với máy thì em sẽ chỉ nhận được thêm 5 cái điểm cho phi thôi. Cái điểm cho phi này chúng ta không phụ thuộc để nhận con hàng Rivaldo, tuy nhiên điểm cho phi chúng ta sẽ dùng để mở patch ở phần bên cạnh. Tiếp theo cái phần VSA thì em có thể thấy là nếu như mà anh em thắng em sẽ nhận được thêm 10 điểm VSA, còn nếu như hòa anh em chỉ nhận được là 5 điểm thôi.
Và phần head to head thì nếu như thắng chúng ta nhận được rất nhiều điểm, chính là 20 cái điểm trophy. Còn nếu như hòa chúng ta nhận được thêm là 10 cái điểm trophy. Do đó thì nếu như mà anh em tin tưởng mình sẽ giành chiến thắng trong các trận head to head thì em có thể đá cái phần này. Chúng ta vừa nhận được thêm nhiều cái điểm trophy và chúng ta vừa nhận thêm cái phần trận thắng. Do đó thì em sẽ nhận được rất nhiều phần thưởng trong cái phần là Icon Evolution này. Vậy thì cái điểm trophy sẽ dùng để làm gì? Anh em có thể thấy chúng ta có cái phần bên tay phải này, chúng ta có phần là trophy exchange. Cụ thể thì anh em sẽ dùng 20 cái điểm trophy exchange để có thể mở được các pack từ 75 đến 97. Thực sự thì cái phần này biết đâu chúng sẽ có thể mở ra cái điểm là cầu thủ Euro 75, thực sự nó cũng khá là cùi. Và ngoài ra thì em sẽ có thể dùng 40 điểm để mở các cầu thủ từ 81 đến 97. Và để chắc cú hơn nữa, anh em có thể là dùng 200 điểm để có thể mở phần thưởng từ 85 đến 97 hoặc là từ 88 đến 97. Cái phần này thì nếu như mà anh mới chơi thì mình nghĩ là anh em nên đá cái phần là VSA hoặc là đá với máy thôi. Tại vì chúng ta sẽ có thể đảm bảo rằng chúng ta sẽ chiến thắng. Còn nếu như mà anh em tay to, anh em đội hình tốt, anh em có thể đá cái phần head to head để chúng ta có thể kiếm được thêm nhiều cái điểm trophy nhất và mở các pack ở bên tay phải này em nhé. Và về cơ bản thì cái phần sự kiện Team of the Year này chúng ta cũng không có quá nhiều điểm đáng nổi bật. Nó cũng như các phần sự kiện khác thôi. Chúng ta có thêm một vài thẻ cầu thủ cũng như là chúng ta có cách chơi nó cũng khá đơn giản. Và phần thưởng thì cũng không hẳn là quá ngon anh em ạ, khi mà chúng ta chỉ nhận được con hàng là 94 free. Và nếu như mà anh em may mắn thì tất nhiên chúng ta có thể nhận được thêm các thẻ cầu thủ có đồ là 97 free. Tuy nhiên thì cái đấy hơi khó anh em ạ. Và tương tự như các phần sự kiện khác, chúng ta cũng có thêm cái phần là Weekly Quest, Daily Quest hoặc là TOTI Quest để em có thể nhận được thêm rất nhiều phần thưởng cũng như điểm gem trong cái phần sự kiện này. Và ngoài ra chúng ta có thêm cái phần là Daily Challenge cũng như là Weekly Challenge. Cái phần Weekly Challenge là một cái phần mà cũng khá là hấp dẫn ở trong cái phần sự kiện Winter Wildcard, khi mà anh em nhận được rất nhiều phần thưởng ngon trong cái phần sự kiện này. Và hy vọng rằng trong cái phần là sự kiện Team of the Year chúng ta cũng có thể nhận được thêm rất nhiều phần thưởng ngon như vậy. Và ngoài ra thì chúng ta có một điểm lưu ý, đó chính là anh em có thể đổi các điểm Winter Wildcard, tức là cái điểm của sự kiện hiện tại sang cái điểm là TOTI Token. Cụ thể thì anh em sẽ dùng 5 cái điểm Winter Wildcard để đổi ra được một cái điểm là TOTI Token. Do đó thì thời điểm hiện tại nếu như mà anh em nào đang có hơn 1.500 cái điểm Winter Wildcard thì em có thể quay may mắn trong cái phần sự kiện Winter Wildcard. Tại vì là chúng ta đổi 5 điểm ra 300, tối đa 300 lần, chúng ta chỉ cần tối đa là 1.500 điểm thôi. Còn những cái điểm dư anh em có thể quay. Và ngoài ra thì em cũng có thể đổi cái điểm là Passport sang cái điểm là TOTI Token. Do đó thì em nên lưu giữ những cái điểm này lại sang cái phần sự kiện này. Và cùng với đó nữa thì chúng ta cũng có thêm một cái pass mới của cái phần sự kiện Team of the Year. Và trong cái pass này chúng ta sẽ có thể nhận được con hàng là Kevin De Bruyne, một con hàng có rồi 94 và đá ở vị trí là CM. Thực sự thì từ đầu mùa giải đến giờ thì mình nghĩ là cái pass này là cái pass mà cũng khá là ấn tượng và ổn định nhất, và cái pass mà đáng nạp nhất ở cái phần sự kiện Team of the Year. Chúng ta có một con hàng mà phải nói cực kỳ chất lượng. Và tất nhiên là trong cái phần pass này, anh em nào mà có nhu cầu nạp nhận con hàng Kevin De Bruyne thì có thể liên hệ gà để đâu cho nắm nhé. Ok, và trên đây là một vài thông tin về cái phần sự kiện Team of the Year liên quan đến cách chơi của cái phần sự kiện này. Thì thực ra nó cũng khá đơn giản thôi. Và tất nhiên là ngày mai sau khi ra cái phần sự kiện chính thức, mình sẽ ra video hướng dẫn chi tiết cho anh em cách chơi cũng như là full tính toán của cái phần sự kiện này. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhá. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.